Có 3 kiểu đàn ông chị em không nên lấy làm chồng, kẻo khổ suốt đời. Có những người đàn ông nhìn bên ngoài rất tử tế, ăn nói nhỏ nhẹ, có công việc ổn định, thậm chí còn được mọi người khen là hiền lành, tốt tính. Nhưng chỉ sau khi cưới về, người phụ nữ mới phát hiện hiền không có nghĩa là tử tế, im lặng không có nghĩa là trưởng thành, và yêu bạn chưa chắc đã biết bảo vệ bạn. Nhưng không phải cứ yêu là cưới, không phải cứ tốt là đủ làm chồng. Có 3 kiểu đàn ông, nếu phụ nữ chọn nhầm, cái giá phải trả có khi là cả một đời. Thứ nhất, người đàn ông không thành thật, nền móng rạn nứt từ bên trong. Trong hôn nhân, thứ giữ người ta ở lại không phải là tiền, cũng không phải là ngoại hình, mà là niềm tin. Một người đàn ông có thể nghèo một chút, có thể chưa thành công, nhưng nếu anh ta trung thực, thẳng thắn và rõ ràng, thì người phụ nữ vẫn có thể đồng hành. Nhưng nếu anh ta quen nói dối, quen che giấu, quen lách sự thật để bảo vệ cái tôi của mình, thì sớm muộn niềm tin cũng vỡ. Người ta thường nghĩ, nói dối một chút để mọi chuyện êm đẹp. Nhưng bạn biết không, mỗi lời nói dối giống như một vết nứt nhỏ trên bức tường hôn nhân. Ban đầu không ai để ý, nhưng lâu ngày tường sẽ sập. Phụ nữ vốn nhạy cảm, họ có thể im lặng, nhưng không phải họ không biết, họ chỉ đang cho cơ hội. Một người đàn ông quen sống trong ngụy biện sẽ luôn phải tạo thêm một lời nói dối để che cho lời nói dối trước đó. Và rồi anh ta mệt, người phụ nữ cũng mệt. Mối quan hệ thì rỗng ruột từ bên trong. Giáo dục một đứa trẻ cần sự thật, xây dựng một gia đình càng cần sự thật hơn. Không thành thật chính là khởi đầu của tan vỡ. Thứ hai, người đàn ông nóng nảy, ngọn lửa thiêu rụi bình yên. Người đàn ông càng bất lực, tính khí càng lớn. Tất nhiên, ai cũng có lúc nóng giận, chúng ta đều là con người. Nhưng có sự khác biệt rất lớn giữa bực mình trong phút chốc và thường xuyên mất kiểm soát. Một người đàn ông trưởng thành không phải là người không tức giận, mà là người biết quản lý cơn giận của mình. Nếu một người chỉ cần chuyện nhỏ không vừa ý đã quát tháo, nếu anh ta thích kiểm soát, muốn làm chủ mọi thứ, nếu anh ta luôn cho rằng mình đúng, người khác phải nghe theo, thì đó không phải là bản lĩnh, đó là sự yếu đuối được ngụy trang bằng quyền lực. Một người đàn ông gia trưởng có thể khiến người phụ nữ bên cạnh mình ngột ngạt từng ngày. Ban đầu là góp ý, sau đó là áp đặt, rồi đến kiểm soát, và cuối cùng là tổn thương. Tệ hơn nữa, nếu cơn nóng giận đi kèm với động tay động chân, thì đó không còn là tính khí, đó là nguy hiểm. Hôn nhân không phải chiến trường, nhà không phải nơi để trút giận. Một người đàn ông không làm chủ được cảm xúc của mình sẽ không bao giờ làm chủ được hạnh phúc của gia đình. Thứ ba, người đàn ông so đo, tính toán, tình yêu bị định giá. Tiền không phải là tất cả, nhưng cách một người đối xử với tiền nói rất nhiều điều về nhân cách của họ. Trong tình yêu, phụ nữ thường có xu hướng dựa vào cảm xúc. Họ mong được chăm sóc, mong được quan tâm, mong được nâng niu. Điều đó không có nghĩa là họ thực dụng, mà là họ muốn cảm thấy mình được trân trọng. Nhưng có những người đàn ông luôn tính toán thiệt hơn. Hôm nay chi bao nhiêu, tháng này tặng quà mấy lần, ai trả tiền nhiều hơn. Tình yêu biến thành bảng cân đối kế toán. Bạn thử nghĩ xem, nếu ngay từ lúc yêu đã so đo từng đồng, thì khi cưới về, chuyện tiền bạc sẽ trở thành cuộc chiến. Một người thực lòng yêu bạn sẽ không để bạn cảm thấy mình là gánh nặng. Họ sẵn lòng cho đi, không phải vì họ dư dả, mà vì họ coi bạn xứng đáng. Ngược lại, người keo kiệt trong tiền bạc thường cũng keo kiệt trong cảm xúc. Họ không muốn mất phần mình, không muốn thiệt, không muốn hy sinh, mà hôn nhân lại chính là nơi cần sự hy sinh nhiều nhất. Nói đến đây, có người sẽ hỏi, vậy phụ nữ chỉ cần tránh 3 kiểu đàn ông này là đủ hay sao? Không phải như vậy. Điều quan trọng hơn cả là phụ nữ cần đủ tỉnh táo để nhận ra sớm. Rất nhiều người nhìn thấy dấu hiệu nhưng vẫn tự an ủi là chắc anh ấy sẽ thay đổi, chắc sau khi cưới sẽ khác, chắc là do mình chưa đủ tốt. Sự thật là con người chỉ thay đổi khi họ tự muốn thay đổi. Hôn nhân không phải là nơi để cải tạo một người, mà là nơi hai người trưởng thành cùng nhau đi tiếp. Nếu ngay từ đầu đã thiếu trung thực, thiếu kiểm soát cảm xúc, thiếu sự rộng lượng, thì rất khó để sau này đột nhiên trở nên hoàn hảo. Người phụ nữ thông minh khi chọn chồng sẽ không chọn người giàu nhất, không chọn người hào nhoáng nhất, mà nên chọn người trung thực khi không ai giám sát, bình tĩnh khi có mâu thuẫn, rộng lượng khi phải cho đi. Bởi vì tiền có thể kiếm lại, sự nghiệp có thể xây lại, nhưng tuổi xuân và sự bình yên trong tâm hồn
mất rồi rất khó tìm lại. Nếu bạn là đàn ông đang xem video này, đừng vội tự ái. Đây không phải là sự chỉ trích, đây là lời nhắc nhở. Một người đàn ông thực sự mạnh mẽ không phải là người khiến phụ nữ sợ mình, mà là người khiến phụ nữ cảm thấy an toàn. Không thành thật, hãy học cách trung thực. Nóng nảy, hãy học cách kiềm chế. So đo, hãy học cách rộng lượng. Gia đình hạnh phúc không tự nhiên mà có, nó được xây bằng trách nhiệm và sự trưởng thành. Có người nói, cưới ai cũng khổ, nhưng không, cưới đúng người, khổ vẫn có, nhưng là khổ cùng nhau vượt qua. Cưới sai người, khổ là chịu đựng một mình. Phụ nữ thông minh không tìm người hoàn hảo, họ tìm người xứng đáng. Và đàn ông bản lĩnh không tìm người để kiểm soát, họ tìm người để cùng xây dựng. Nếu bạn thấy những điều này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ video này để nhiều người cùng chiêm nghiệm trước khi bước vào hôn nhân. Và nếu bạn yêu những nội dung giúp chúng ta sống sâu sắc, hiểu mình, hiểu người hơn mỗi ngày, đừng quên nhấn đăng ký kênh Từ Tâm An Lạc Channel. Ở đây, chúng ta không chỉ nói chuyện đạo lý, chúng ta học cách sống an lạc giữa đời nhiều sóng gió. Hẹn gặp bạn trong những video tiếp theo.